Rất vui được gặp lại quý vị bà con cùng các anh chị em. Hôm nay kênh bất động sản Huế sẽ gửi đến với quý vị cùng các anh chị em một cái nơi cách thành phố Huế cỡ 30 phút đi xe máy. Đó là một cái ngôi làng mà đường vào làng đã được rải nhựa, và hiện tại ngoài cái ngôi làng này đã hiện diện lên dạng dấp của hai khu resort nghỉ dưỡng cao cấp. Một cái khu resort về nguồn đã hiện diện lên cách đây cỡ gần 10 năm, và tiếp đến thêm một dự án đã được che chắn và chuẩn bị khởi công. Đấy có thể nói là một cái khu vực vùng xa, có thể nói là một cái nơi khỉ ho co gáy, hoặc là một cái nơi ngọa hổ tàng long, theo như trong cái cách nhìn nhận của cái bất động sản. Và đây là một ngôi làng, nằm trong một cái địa thế là viếu núi viếu sông, mặt nhìn ra sông, lưng dựa vào núi, và sau núi là một đường quốc lộ. Một tí nữa thông qua video clip thì quý vị cùng bà con cũng có thể hiểu được đến 70-80% một cái khu vực rộng lớn cách thành phố Huế cỡ 10 cây số. Và đứng bên ngôi làng này nhìn qua thì chúng ta sẽ nhìn thấy được đôi vòng cảnh. Nói đến đây thì quý vị nếu ở trong thành phố Huế thì cũng đã đoán biết được đó là làng Ngọc Hồ. Và trong ngôi làng này một số thân chủ đã gửi đến bên kênh bất động sản Huế rất là nhiều lô đất, 300 m, 500 m, 1000 m và có thể hơn, với cái giá dao động từ 3 triệu tới 4 triệu một mét. Và con đường này thì tí nữa của thông qua video clip thì sẽ giới thiệu đến quý vị cùng bà con sẽ đi thẳng lên Điện Hồng Chén, và ven sông thì sẽ có dự án làm phố đi bộ. Xin giới thiệu sơ qua như vậy để và vào phim thì để quý vị cùng bà con anh chị em có thể hiểu được, đoán biết được nếu ai chưa có cái thời gian chứng kiến từng mắt. Và phía bên màn hình bên tay trái của quý vị bà con là một cái khu vực tôn đang được che chắn dài khoảng gần hơn 1 cây số. Vì cái khuôn hình ở trong máy trong lúc chưa chuẩn bị kịp nên chưa lấy hết cái khuôn hình cho gửi đến cho quý vị phục vụ cho cùng bà con để xem. Và chúng ta nhìn kỹ thì trên cả cái triền đồi thông, đây là một cái khu resort nghỉ dưỡng về nguồn cao cấp, đã có rất là nhiều cái ngôi nhà nhỏ bằng gỗ phục vụ cho cái nhu cầu là sinh sống nghỉ dưỡng ở đây. Và cái khung cảnh một cái khung cảnh resort nằm phía bên bờ sông đã được hiện lên khá rõ. Thông qua phim quý vị cùng anh chị em cũng đã hình dung được. Và theo có những dự án thì ven bờ sông này sẽ làm những cái bờ kè đẹp, có thể là đi bộ hoặc là vui chơi ở đây. Và hiện tại cái khu vực trồng cây đẹp này, đây là một cái khu resort về nguồn đã được hình thành lên cách đây cỡ khoảng 10 năm. Quý vị cùng bà con thấy rất đẹp phải không? Quá đẹp. Và con đường đây là con đường đi vào làng. Con đường này đã được rải nhựa, và khi cái khu vực này được hình thành lên thì cũng giải quyết khá nhiều công ăn việc làm ở trong làng ra phục vụ. Và đây là cái cây cầu, ngày xưa là một cái cầu gỗ đi vào làng, nhưng mà bây giờ đã là hình thành lên một cái cầu khá đẹp để dẫn vào làng. Và đây là phía bên tay trái là một cái trạm gác. Đây là cái quang cảnh cái khu resort, máy đang di chuyển chậm để quý vị cùng bà con anh chị em nhìn cũng lướt qua được một phần nào đoán định được. Và trong tương lai thì dọc hết bờ sông này thì sẽ là cái khung cảnh
như trong ống kính quý vị cùng bà con đang xem đây. Và đây là một cái vùng đất rất là hứa hẹn trong tương lai. Đón đầu, nhưng mà nếu mình đón cho trúng, mình đón không trúng thì cũng rất là nguy hiểm. Và bây giờ là con đường đang đi vào làng. Đường có dự án mở đường là tím đường, là từ tím đường vào là 7 mét. Và quý vị cùng bà con anh chị em thấy rất là nhiều cái khu vườn. Khu vườn này là khu vườn thanh trà, bưởi, dâu, rất nhiều cái sản vật ở trên cái vùng Ngọc Hồ này. Và bên kia xa xa là cái đồi vòng cạnh của Huế. Và tí nữa máy sẽ tiếp cận gần để quý vị cùng bà con anh chị em dễ hình dung ra được. Cái khu vực này nếu mà 10 năm về trước thì đúng là rất ít người đến, và đến cũng rất là khó khăn vì phải đi qua những cái cầu, những con đường rất xấu. Nhưng mà hiện tại thì con đường đã được đổ bê tông khá rộng rãi. Còn cái quang cảnh thì cũng chưa thay đổi nhiều. Và theo một cái số thông tin thì kỳ trước, cách ra đây 5 năm 7 năm về trước, đã có những người đã biết và đã đi đón đầu mua những cái lô đất lớn ở trên này. Và bây giờ thì đã ít lên rất là nhiều lần. Và bây giờ nếu có anh chị em nào có muốn đầu tư hoặc là ở thì cũng chưa muộn, vì đây là cái lúc Huế đã tập trung vào kinh tế để mà mở rộng. Và có một cái thông tin không biết có chính xác không, là sẽ có một cái cầu dẫn qua cái ngôi làng này từ bên kia đồi dẫn qua. Và cái đồi vòng cạnh xa xa là cái đồi vòng cạnh đã được trang trí lại, có những con đường đi dạo quanh cái đồi vòng cạnh rất đẹp. Nếu mà xấu chuỗi lại thì chúng ta thấy có một điều cũng khá hay. Đầu làng có 2 cái khu resort nghỉ dưỡng cao cấp đang hiện hữu lên, và cái đồi vòng cạnh cũng đã được chỉnh trang làm lại cho bà con đi chơi, đi dạo. Thì còn đi thẳng trên con đường này thì sẽ lên đến Điện Hòn Chén. Và Điện Hòn Chén thì đi thuyền thì sẽ lên đến Lăng Minh Mạng. Như vậy là đây là một cái chuỗi nghỉ dưỡng du lịch mà trong tương lai nếu mà hình thành lên thì cũng là một nơi đắc địa, vì khí hậu nơi đây rất là trong lành và yên tĩnh. Theo quý vị cùng bà con nhìn nhận thì như thế nào? Cái vùng đất này về lâu về dài thì có phát triển được không, hay là không phát triển được, có hóa rồng hóa phùng được không? Cái đó thì cũng tùy vào cách nhìn nhận của mỗi người trong tương lai. Và xa xa kia là cái đồi vòng cạnh. Một cái đồi vòng cạnh nếu quý vị nhìn đường trước màn hình thì cái đồi vòng cạnh xanh xanh chứ không phải cái đồi vòng cạnh có đất đỏ. Và máy đang di chuyển đến một ngôi thánh đường ở Ngọc Hồ. Đây là cái nhà thờ của Ngọc Hồ đã hiện hữu ở đây rất lâu rồi. Và máy đang quẹt chậm để những ai mà lâu mà không ghé thăm được Ngọc Hồ, những quý vị ở ngoài tỉnh, ở xa thì cũng nhìn ra được. Và xa xa kia là cái đồi, cái đồi xanh ở bên kia sông đó, quý vị cùng bà con cũng sẽ thấy. Và hiện tại máy đang di chuyển thì các cái hàng cây đã che khuất hết cái tầm mắt, anh chị cũng không nhìn thấy được. Và tí nữa máy sẽ dừng lại để quý vị cùng bà con xem cho biết. Vì phần nhiều ở đây là toàn nhà vườn, đất còn rất rộng, và cái cách phát triển cũng rất chậm. Anh chị
Và xa xa kia là cái đồi vòng cạnh. Đó là còn phía bên này là bộ phận của nhà máy nước Huế. Ngay cách đây một thời gian về trước là chính quyền có khả năng sẽ xây một cái khách sạn trên cái đồi vòng cạnh này, nhưng mà sau này cái dự án đó đã bỏ đi vì nếu mà xây một cái khách sạn ở trên cái đồi vòng cạnh này thì đó là một cái chỗ rất đẹp mà ai cũng biết được, nhưng mà về tác hại vì đâu nguồn nước anh chỉ là từ đó mà cũng có những cái ý kiến trái chiều. Và ở Huế thì cái nguồn nước phải nói là trong lành và tinh khiết vô cùng. Đó là một cái hạnh phúc của người dân Huế và những ai mà trong tương lai sẽ sinh sống ở Huế thì đã. Xin giới thiệu qua cái khu vực ở bên kia sông, cái khu vực đồi vòng cạnh. Nếu đi xuống trung tâm thành phố Huế thì có con đường Huyền Trân Công Chúa, và trên cái trục đường Huyền Trân Công Chúa thì có lăng Vua Từ Đức, và đi xuống con đường đó là đường Lê Ngô Cát, để quý vị cùng bà con chị em có thể hình dung ra trong cái tương lai cái khu vực này nếu có một cái cầu bắc ngang thì rất gần cái trung tâm thành phố Huế và trên một cái tuyến du lịch rất là đẹp. Và hiện tại Huế đang vào mùa mưa nên chia quý vị cùng bà con nhìn thấy cái nước sông bị đục, đây là nước Phù Sa. Và đối với vòng kính với quý vị đang xem ngày xưa là có một cái bến đò đã hoạt động từ xưa tới nay và mới bãi bỏ cách đấy cỡ tầm 10 năm đổ lại, khi mà đã hình thành lên được cái khu resort đầu làng. Và cũng rất cảm ơn quý vị cùng bà con chị em đã quan tâm và xem phim đăng ký kênh Bất Động Sản Huế, và xin hẹn gặp lại những cái số mới sẽ ra tiếp theo. Và cuối phim thì luôn hiện lên những cái ô thông tin bất động sản. Nếu quý vị anh chị em nào có quan tâm thì hãy bấm vào đó và xem tiếp. Xin chào quý vị cùng bà con anh chị em những cái số mới sau nha. Tạm biệt.